Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về trở than của máy khoan 18 ly của Hitachi DV18V. Và bản trở than này đó là 99041. Và bạn xem ở ngoài nó sẽ có mã được ghi ở hai bên này. Và sau đây sẽ có tem của nó, trên tem sẽ có mã và đây sẽ có mã vạch Hitachi. Nó được có nhà máy đặt tại Trung Quốc nên nó sản xuất tại Hàn Quốc. Bây giờ mình sẽ mở hộp cho bạn xem than của chúng ta như thế nào. Và đây là chiếc than mình sẽ lấy kỹ cái hộp nó. Và cho nên nó như là một cái hộp lớn thu nhỏ thôi, sẽ có logo Hitachi luôn, những cái thông số chữ đây không đều rõ ở ngoài. Mã của nó là hai bên này và Hitachi. Rồi như mình sẽ mở hộp cho bạn xem cái than của chúng ta nó như thế nào. Đây là cái than của chúng ta. Và các bạn lưu ý là khi bạn mua chỗ than thì bạn cần kiểm tra, tại vì những cái dòng mà chỗ than chính hãng thì nó đa phần nó sẽ khắc cái số cuối của cái mã của nó ở trên cái chỗ than này. Thì chỗ than nó sẽ có mã là 99041 nên sẽ khắc số 41 lên trên cái chỗ than. Đây mọi người xem, nhìn rất là đẹp. Và khi nhìn cái lò xo rất là bóng, dây đồng rất là dày, bạn yên tâm không dễ để mà đứt đâu. Thì tay mình mà khi chạm vào cái than nó sẽ đen luôn rồi. Thì đây là cái than nguyên chất, thì than nguyên chất sẽ giúp cái máy chúng ta là hoạt động êm ái và mạnh mẽ, giúp cái ô gót nó là không bị cháy. Thì khi mà bạn sử dụng cái chỗ than của Trung Quốc đa phần là tạp chất không ạ, nên mà tạp chất nó sẽ làm cái chỗ than ô gót chúng ta dễ cháy thì sẽ làm hư cái rotor stator và ảnh hưởng chúng ta vừa mất thời gian sửa chữa mà mất một khoản tiền lớn nữa. Và thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về dòng trở than của máy khoan DV18V chính hãng của Hitachi. Cảm ơn bạn xem video. Nếu bạn thích bạn thấy subscribe bên dưới để chúng ta cập nhật liên tục những cái video mình làm về những linh kiện phụ kiện chính hãng, giúp các bạn tránh mua hàng giả hàng nhái thị trường. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn.